Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với kênh Cô Sáu Canada. Mến chúc các bạn có một ngày thật nhiều niềm vui, an lành và hạnh phúc. Hãy cùng cô Sáu đi đến trung tâm thị trấn Niagara-on-the-Lake nha các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đi dạo chậm rãi qua các con phố chính của thị trấn xinh đẹp này. Không vội vàng, không mục đích gì đặc biệt, chỉ đơn giản là tận hưởng không khí trong lành và cảnh sắc tuyệt vời nơi đây. Niagara-on-the-Lake từ lâu đã được mệnh danh là thị trấn đẹp nhất Canada. Và khi bạn nhìn quanh, bạn sẽ hiểu ngay lý do tại sao. Hai bên đường là những tòa nhà cổ kính được gìn giữ từ thế kỷ 19, mang trong mình câu chuyện của hơn 200 năm lịch sử. Phố Queen Street chính là trái tim của trung tâm. Vào những ngày Chủ nhật như hôm nay, nơi đây trở nên nhộn nhịp và rộn ràng. Du khách từ khắp nơi trên thế giới đổ về, các gia đình, các cặp đôi,
nhóm bạn bè, tất cả đều thong thả tận hưởng một buổi chiều đầy nắng. Mùi thơm bánh mì và bánh ngọt mới ra lò, lan tỏa từ các tiệm bánh, các quán cà phê, quán rượu vang, bày bàn ngoài trời, tạo nên khung cảnh vừa gần gũi, vừa thư giãn. Hãy ngắm nhìn những cửa hiệu nhỏ dọc hai bên phố, từ cửa hàng quần áo, phòng tranh nghệ thuật đến những tiệm đặc sản bán sô-cô-la thủ công, tinh dầu oải hương hay quà lưu niệm mang đậm hồn thị trấn. Mỗi cửa tiệm đều được trang trí đẹp mắt, mời gọi du khách dừng chân. Trên đường đi, bạn sẽ thấy các tiệm kem lúc nào cũng đông khách, đặc biệt vào ngày nắng đẹp. Trẻ em cười đùa, vừa ăn vừa cố giữ cho que kem không tan chảy quá nhanh. Ngoài ra, rượu vang cũng là một điểm nhấn đặc biệt. Vùng Niagara vốn nổi tiếng với những vườn nho và loại ice wine trứ danh. Ngay tại trung tâm thị trấn, bạn có thể ghé các cửa hàng thử rượu và tận hưởng hương vị đặc sản địa phương. Niagara-on-the-Lake còn nổi tiếng bởi liên hoan kịch Shore, một trong những liên hoan sân khấu hàng đầu Bắc Mỹ. Hàng năm, nơi đây thu hút những khán giả yêu nghệ thuật đến thưởng thức kịch cổ điển lẫn hiện đại. Dù bạn không ghé nhà hát, bạn vẫn có thể cảm nhận hơi thở nghệ thuật lan tỏa khắp thị trấn. Điều đặc biệt không thể thiếu ở thị trấn này chính là những khóm hoa rực rỡ, những giỏ hoa treo tràn đầy sắc màu, cùng các bồn hoa được chăm chút kỹ lưỡng, khiến cả con phố trở nên tươi mới và tràn đầy sức sống. Thỉnh thoảng bạn sẽ nghe tiếng vó ngựa, xe ngựa kéo chở du khách dạo quanh, mang đến một bầu không khí lãng mạn và gợi nhớ thời xưa. Niagara-on-the-Lake cũng là một vùng đất lịch sử. Đây từng là thủ đô đầu tiên của Upper Canada và giữ vai trò quan trọng trong cuộc chiến 1812. Đi bộ ở đây giống như bước vào một bảo tàng sống động, nơi quá khứ và hiện tại hòa quyện. Nhưng dù gắn liền với lịch sử, thị trấn vẫn mang lại cảm giác ấm áp và thân thiện. Người dân địa phương luôn chào đón du khách bằng nụ cười và mỗi góc phố đều lưu giữ những kỷ niệm đẹp. Đi xa hơn một chút, bạn sẽ cảm nhận nhịp điệu của thị trấn, lúc sôi động với tiếng nhạc và tiếng nói cười, lúc yên bình chỉ còn tiếng gió thổi qua hàng cây. Chính điều đó khiến nơi đây trở thành chốn dừng chân lý tưởng để bạn hít thở thật sâu và tận hưởng khoảnh khắc. Vào một buổi chiều chủ nhật đầy nắng như hôm nay, Niagara-on-the-Lake dường như khoe trọn vẻ đẹp của mình. Nắng vàng, hoa nở, lịch sử nghệ thuật và nụ cười hạnh phúc, tất cả hòa quyện tạo nên sức hút khó quên. Hãy cùng tiếp tục dạo bước qua những con phố này để cảm nhận sự kết hợp hài hòa giữa lịch sử, văn hóa và thiên nhiên, nơi đã biến Niagara-on-the-Lake trở thành một thị trấn được yêu thích nhất của Canada.